đầu tiên trái thanh long có trồng bánh chuối. Tam tai của thanh long thật rồi mọi người ơi. Dạo này hot rần rần trên mạng cái vụ mì tôm thanh long, nên là hôm nay Thành đã mua thanh long về, Thành làm thử với món chuối chiên thanh long. Cứ tưởng là ngon, ai ngờ ra nhìn cái màu thật là hấp dẫn đấy, nhưng thật sự bên trong thì ăn không có được đâu mọi người ơi. Thành chỉ làm cho vui thôi nha.